Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Bắt đầu từ đêm giao thừa năm 2024 không nghỉ lễ, thế giới này sẽ không còn yên bình nữa. Tôi đây là được trùng sinh rồi sao? Trong đầu không ngừng lóe lên hình ảnh ngày tận thế của kiếp trước. Nhiệt độ cao liên tục, mưa lớn và băng giá đã phá hủy 70% thành phố. Sau khi trận động đất gây ra vụ phun trào dung nham trong thành phố, cả thế giới bắt đầu mưa exit và dưới lốc cho núi lửa. Trái đất bước vào thời tiết tối tăm và cực lạnh. Thiếu nguồn lực, động vật và thực vật biến đổi, virus hoành hành, nhưng điều đáng sợ nhất là sau khi đạo đức pháp luật sụp đổ, bản chất xấu xa của con người. Suy nghĩ của Hứa Nặc hỗn loạn, vừa rồi còn ở thế giới đất hoang, chót vì đói và lạnh. Nhưng khoảnh khắc tiếp theo sẽ trở lại trước khi ngày tận thế bắt đầu. Tôi đã được trùng sinh rồi sao? Hứa Nặc, tôi nói chuyện với cô có nghe hết những gì tôi nói không? Hứa Nặc hoàn hồn lại, nhìn người đàn ông trước mắt tràn đầy hận ý. Thiết kế của cô đại diện cho nhóm của chúng ta. Cô lấy được cùng Dương Lăng lấy được có bao nhiêu khác biệt, cô luôn truy xét, nó sẽ ảnh hưởng đến tất cả chúng ta. Nếu liên lụy cả đến công ty, cô cũng không thể chịu trách nhiệm này. Người đàn ông nói chuyện trước mắt tên là Vương Kiền Lý, là trưởng nhóm trong dự án của công ty. Dương Ninh trong miệng hắn là con gái riêng của ông chủ công ty. Thiết kế của Hứa Nặc bị Dương Ninh đánh cắp. Lúc này Vương Kiền Lý nhưng lại cố gắng ngăn cản Hứa Nặc, tranh đấu cho quyền lợi của mình. Hơn nữa cô nghĩ dự án này là do tôi một tay phụ trách. Nếu cô làm lớn chuyện, tôi cũng sẽ bị cuốn vào. Liên quan mẹ gì đến tôi? Vương Kiền Lý sửng sốt. Cô bé này không phải lúc nào cũng là người luôn nghe lời mình sao? Sao lại đột nhiên nóng nảy như vậy? Hứa Nặc không để ý đến hắn nữa, ngồi lại vị trí làm việc. Cô ấy tra cứu thời gian xác nhận tin tức hết lần này đến lần khác. Tôi thật sự được trùng sinh rồi. Bây giờ tháng 6, còn 2 tháng nữa là đến ngày tận thế. Thời tiết nóng bức hiện nay sẽ tăng vọt lên hơn 50 độ. Vô số người sẽ chết trong nhiệt độ cực nóng. Nhưng bây giờ chỉ mới là bắt đầu. Lúc đầu có thể Hứa Nặc chỉ là một người bình thường. Tiền gửi trong thẻ ngân hàng nhiều nhất là 5 vạn. Mục tiêu quan trọng nhất hiện nay chính là kiếm tiền bằng tất cả mọi cách. Hứa Nặc bắt đầu viết kế hoạch trên máy tính, chuẩn bị những gì cô ấy muốn. Cho đến khi tan làm, cô ấy gửi kế hoạch đến hộp thư rồi trực tiếp rời công ty. Vừa đến cửa thang máy thì bị Vương Kiền Lý chặn lại. Lúc trước giọng điệu của tôi quá khẩn trương, có làm cô sợ không? Thật ra tôi đều là vì muốn tốt cho cô. Dương Ninh là cá nhân liên quan. Sao cô cứ muốn chống lại cô ta chứ? Coi như bỏ qua chuyện này đi. Tiền niêm phong Vương Kiền Lý trực tiếp tăng giá 25 vạn. Tôi sẽ không đi nói với sếp nữa. Anh và con gái ông ta cùng một cuộc và giúp cô ta ăn cắp thiết kế của tôi. Tôi có rất nhiều bằng chứng. Và anh ăn cắp đồ của tôi chắc chắn sẽ báo cảnh sát. Tự mình suy nghĩ đi. Vương Kiền Lý trực tiếp cho toàn bộ không. Đứng ngay tại chỗ. Cô, sao cô biết tôi và cô ấy? Tôi biết ông chủ gặp khách hàng trong phòng họp. Tôi không ngại làm ông ấy sự ngạc nhiên. Cô điên rồi. Chỉ một thiết kế hỏng có đáng để làm như vậy không? 25 vạn, cô có bị bệnh không? 25 vạn. Vương Kiền Lý vẫn còn cho rằng Hứa Nặc vẫn là một cô bé nhút nhát. Hắn không hiểu vì sao Hứa Nặc lại đột nhiên thay đổi. Vương Kiền Lý tính toán một chút lợi hại. Dương Ninh là con gái riêng của ông chủ, tiền nhiều không hết, đối với bản thân cũng có lợi. Nếu như cùng Dương Ninh phát triển thuận lợi, kiếp này cũng không cần phấn đấu nữa. Bây giờ không thể bị người phụ nữ này làm hỏng. Bây giờ tôi không có nhiều như vậy. Đó là việc của anh. Khi nào giao dịch thành công, khi đó tôi sẽ xóa bằng chứng. Hạn chỉ đến trước ngày mai. Hứa Nặc cũng không vòng vo với Vương Kiền Lý nữa. Sau đó đi thang máy rời khỏi công ty. Rõ ràng đã đi 10 năm rồi. Hứa Nặc vẫn nhớ đường về nhà. Cô ấy run rẩy trở về tiểu khu nhà của mình, đi đến cánh cửa ký ức. Bình tĩnh. Cô ấy cố gắng hết sức bình tĩnh cảm xúc, chậm rãi mở cửa. Hôm nay ta làm sớm vậy. Một phụ nữ trung niên mặc tạp dề đi từ trong bếp ra. Mẹ ơi, Hứa Nặc cũng không thể chịu đựng được nữa, nước mắt trào ra. Nhớ lại ngày tận thế đến, mẹ chớt trong tay kẻ ác. Sau 10 năm chớt đi, ăn rác uống nước thải, giá lạnh, bóng tối, động đất, sóng thần, trải qua mọi tai họa của thế giới. Cho sống trên đời hoàn toàn không giống người. Vu Nhược Hòa đâu biết những thứ này, nhìn thấy con gái khóc liền sợ hãi. Sao thế? Đây là, có phải là bị bắt nạt ở công ty không? Điều kiện nhà của Hứa Nặc bình thường, là một gia đình đơn thân. Cô ấy hạ quyết tâm, kiếp này tôi nhất định sẽ bảo vệ tốt cho gia đình chúng tôi. Sau khi ăn về phòng mình, Hứa Nặc không kịp cảm khái, lấy máy tính ra, mở bản kế hoạch anh ta viết ở công ty. Đây là kế hoạch đối phó với ngày tận thế trong tương lai. Cô ấy cần rất nhiều đồ tiếp tế, cũng cần một kho chứa vật tư, cần một nơi trú ẩn an toàn lâu dài. Điều quan trọng nhất bây giờ là tiền. Nhà Hứa Nặc chỉ có mấy vạn tiền tiết kiệm. Giá trị nhất là bây giờ căn hộ đang ở với một phòng khách và 2 phòng ngủ này. Ngoài ra còn có mức lương thấp đáng thương mỗi tháng. Lúc này Hứa Nặc sẽ vô tình chạm vào chiếc vòng cổ trên cổ. Đột nhiên chóng mặt, như thể nhìn thấy một thế giới khác. Một mảnh đất nhỏ trong sương mù.
chỉ lộ ra một căn nhà gỗ rách nát. Hứa Nặc giống như cầm một cái máy quay phim. Góc quay đầu tiên đang nhìn vào không gian hoang dã không lớn này, cô ấy lại hưng phấn suy đoán trong ý nghĩ của mình. Hứa Nặc nhặt một chiếc ghế nhỏ bên cạnh. Khi cô ấy tập trung, chiếc băng ghế nhỏ của cô ấy rơi xuống đất trong không gian hoang dã. Rất nhanh cô ấy đã xác nhận đây là có được không gian cá nhân. Hơn nữa, Hứa Nặc thử đặt một cốc đá trong không gian. Cả ngày trôi qua mà không thay đổi chút nào, có vẻ không gian này sẽ giữ cho các mặt hàng được đặt vào. Mặc dù cảm thấy không thể tin được, nhưng bản thân đều có thể tái sinh, vậy thì không có gì là không thể. Điện thoại bỗng nhiên đổ chuông, là điện thoại của Vương Kiện Lý gọi đến. Tiểu Nặc, hẹn một chỗ nào đó, bây giờ ra đây, 25 vạn trực tiếp đưa cho cô. Hứa Nặc đối với Vương Kiến Lý vô cùng cảnh giác, đêm hôm lại bảo bản thân một mình đến gặp hắn, ai biết được sẽ làm gì. Trưa ngày mai gặp nhau ở công ty, tôi không thể mang đến công ty. Vương Kiến Lý có chút hoảng sợ. Vương Kiến Lý, anh nên hiểu rõ, tôi không mặc cả với anh. Không đưa tiền thì đừng có làm phiền tôi. Sáng hôm sau, cô ấy không đi làm, mà là đi nhờ xe đến một tòa nhà văn phòng hẻo lánh, vào một công ty thám tử tư. Hứa Nặc theo một người đàn ông vào phòng khách tối. Hứa Nặc trực tiếp khi lấy một bức ảnh ra khỏi túi, nói nhận được hình ảnh và video thân mật của cặp đôi này. Trong ảnh là Vương Kiến Lý và Dương Ninh. Sau đó lại lấy ra ảnh của ông chủ công ty Dương Thành Quân, nói về người đàn ông này và người phụ nữ vừa rồi. Lấy tóc của họ. Không thành vấn đề, nhưng đây là hai danh sách. Tôi hiểu, Hứa Nặc gật đầu. Ngươi không hỏi ta có quan hệ gì với bọn họ sao? Tôi đều biết nên không cần hỏi nhiều. Chưa đầy một tuần nữa sẽ có kết quả. Chờ tin tức của tôi, sau đó Hứa Nặc đến công ty. Vừa đến văn phòng, chỉ thấy Vương Kiến Lý đang chờ ở bàn làm việc của cô ấy. Vương Kiến Lý đến gần Hứa Nặc, hạ giọng nói, tôi sẽ chuyển tiền cho cô. Nhưng bây giờ cô đứng ở trước mặt tôi, xóa tất cả bằng chứng. Hứa Nặc lấy điện thoại ra xác nhận nhận được tiền. Trước mặt Vương Kiến Lý, xóa tất cả ảnh và lịch sử trò chuyện của họ. Giờ anh yên tâm rồi chứ? Hai chúng ta đều đạt được ý muốn rồi, sau này hai không nợ nhau. Vương Kiến Lý vui vẻ rời đi. Trong lòng Hứa Nặc lại âm thầm nói nợ máu trả nợ máu. Không bao giờ có gì không nợ nhau. Bây giờ tin tức báo cáo cho bạn. Gần đây nhiều nơi đã phát ra cảnh báo màu đỏ nhiệt độ cao. Xin công chúng chuẩn bị đón mát và tản nhiệt. Trong trường hợp bị say nắng, hạn chế sử dụng điện ở một số khu vực thương mại, ưu tiên cung cấp điện cho người dân. Mực nước sông Dài đã đạt mức thấp nhất trong 10 năm qua. Hứa Nặc đi bộ trên đường phố, có thể cảm nhận được cảm giác ngứa ran của tia cực tím trực tiếp trên da. Phải tăng tốc lên. Hứa Nặc đến một đại lý bất động sản, mở cửa và lớn tiếng nói, tôi muốn bán nhà. Nếu như cho bạn một cơ hội tái sinh, trở lại 2 tháng trước ngày tận thế, bạn sẽ làm gì? Tôi rất thảm thương sau sự kiện đất hoang ngày tận thế. Việc đầu tiên tôi làm sau khi được trùng sinh sống là tôi muốn bán nhà. Ngôi nhà trước phòng ngủ với mẹ có diện tích nhỏ, tiểu khu cũng không an toàn. Mẹ thường thích tích trữ đồ, ví dụ như thịt xông khói xúc xích hay gì đó. Ngôi nhà này dưới tên Hứa Nặc. Cô ấy đưa ra yêu cầu với bên trung gian, nói rằng tôi cần tiền gấp, cần một cái có thể thanh toán đầy đủ ngay lập tức. Và sau khi giao dịch, cần có thể cho tôi thời gian 2 tháng. Sẵn sàng chuyển nhà, điều kiện này của bạn hơi hà khắc. Tôi biết, vì vậy giá giảm 20% sẽ được bán càng sớm càng tốt. Được rồi, vậy bạn yên tâm giao cho tôi. Một ngày về nhà, Hứa sẽ xem tiền tiết kiệm của mình. Tiền gửi nhà hơn 5 vạn. Chuyển khoản của Vương Kiến Lý là 25 vạn, tổng cộng là hơn 30 vạn một chút. Nhà đã treo ở bên trung gian rồi. Chuyện giao cho thám tử tư cũng đang diễn ra. Cô ấy không thể quá vội vàng. Nặc ra ngoài ăn trái cây thôi. Mẹ, quả táo này ngọt quá. Những quả này đều là mẹ tự tay hái ở vườn cây ăn của đó. Hứa Nặc nghe thấy vậy liền lóe lên một tia sáng. Mẹ nói kỹ hơn được không? Gần đây con nhận mấy công việc thuê ngoài mua sắm, có rất nhiều đơn hàng trái cây. Cô ấy biết mẹ hắn không thể tin được ngày tận thế sắp đến, càng không thể nói mình là trọng sinh trở về. Có một người bạn làm vườn cây ăn của, không có người trung gian và số lượng lớn và rẻ. Mẹ ơi, mẹ giúp con liên hệ xem có những loại nào. Trái cây ở trong phòng cuối cùng một thời gian dài. Tất cả đều là thức ăn gần như độc đáo. Hứa Nặc lại gửi tin nhắn cho đại lý nhà ở trước đó. Tôi cần thuê một nhà máy. Gần đó có chợ bán xỉ nông dân. Chủ yếu là giá thuê rẻ. Tôi có một chỗ ở đây. Bạn xem cái này thế nào? Môi giới rất nhanh chóng gửi tin nhắn đến. Bây giờ nền kinh tế đang suy thoái, có rất nhiều nhà máy bỏ trống. Nhà máy này trước đây là để đóng gói hàng tiêu dùng. Nơi không lớn và tương đối xa xôi, nhưng xe ra vào thuận tiện và tiền thuê thực sự rẻ. Bạn liên hệ với chủ nhà, tôi muốn nó vào ngày mai. Sáng hôm sau, Hứa Nặc tìm người trung gian ký hợp đồng trước, lấy được chìa khóa nhà máy, đi thẳng đến chợ bán xỉ ngũ cốc và dầu lớn nhất thành phố. Gạo và bột mì là thực phẩm cơ bản nhất.
10 cân một túi, mỗi cái mua 500 túi, tổng cộng 10.000 cân. Tổng giá 3 vạn. Đậu xanh, gạo, hạt đậu đỏ, gạo đen, ngô, đậu phộng nghiền, mỗi loại 500 kg. Tất cả đều dùng để nấu cháo. Và đậu nành chắc chắn là một điều tốt trong những ngày cuối cùng. Ăn nhiều còn có thể chống bức xạ và dễ trồng. Trực tiếp mua 2 tấn lương thực chính chuẩn bị gần như xong rồi. Rượu chắc chắn là một thứ xa xỉ trong những ngày tận thế. Không chỉ có thể chống lạnh mà còn có thể khử trùng xử lý vết thương. Cô ấy trực tiếp mua 2.000 cân rượu lương thực cao cấp. Sau đó Hứa Nặc mua lại dầu hạt cải, dầu đậu phộng, dầu đậu nành, thùng 5 lít, mỗi cái mua 100 thùng. Không mất nhiều thời gian để chi 16 vạn. Hứa Nặc chẳng những không đau lòng, hơn nữa còn đặc biệt kiên định. Trước khi ngày tận thế đến, tiền chính là con số vô dụng, chỉ có vật tư thực tế mới là vua. Thời gian đã gần đến buổi tối rồi, nhưng vẫn cảm giác như nhiệt độ giữa trưa. Đi trên đường giống như đế giày đang nóng. Ngày tận thế đang đến gần. Hứa Nặc liên hệ với mấy chiếc xe tải lớn ở cùng chợ. Không ngừng nghỉ, tất cả đều được vận chuyển đến nhà máy vừa thuê. Bận cả ngày, Hứa Nặc gần như tan vỡ và trở về nhà. Đúng lúc đó bên phía thám tử Tư gọi điện tới. Những gì bạn muốn tôi đã gửi đến hộp thư của bạn rồi. Hứa Nặc nghĩ rằng người này hiệu quả không tệ. Sau khi kiểm tra email cẩn thận, Dương Ninh và Vương Kiến Lê có đầy đủ bằng chứng thân mật. Còn có mấy video nữa cũng không biết làm thế nào để làm được. Trong video là cuộc trò chuyện giữa Vương Kiến Lê và Dương Ninh. Đây là chính là mọi thứ trong máy tính của Hứa Nặc. Tôi gửi trực tiếp dưới tên của cô. Đến lúc đó danh dự đều là của cô ta cũng chẳng làm gì được. Được rồi, tôi nhìn không hiểu những thứ này. Làm sao anh có được nó? Cái này rất đơn giản, tôi chỉ cần giấy búng tay. Cô ta sẽ ngoan ngoãn nghe theo. Nếu đã như vậy, anh tìm thời gian bảo cô ta mở ra là được. Vậy thì quá rẻ cho cô ta. Tôi có một câu hỏi. Anh lại có kế gì nữa? Tôi muốn cô ta chấp nhận. Sau đó đưa cô ta vào, không bao giờ lật mình được. Hứa Nặc cười lạnh. Dương Ninh này cũng rất thú vị. Dương Ninh là con gái riêng của ông chủ Dương Thành Quân. Nhưng Dương Thành Quân phòng thủ chặt chẽ. Dương Ninh mẹ con căn bản không có được lợi ích gì. Còn Dương Ninh cũng tìm một người có vợ có con Trương Tổng làm tình. Hơi vòng vo. Tóm lại là con gái riêng của tình nhân, lại làm tình nhân cho người khác. Dương Ninh cầm tiền của Tổng Giám đốc Trương, lại nuôi cái tên trai bao Vương Kiến Lý này. Hứa Nặc nở một nụ cười xấu xa, bắt đầu gài bẫy những người này. Gửi tin nhắn cho Dương Ninh trước. Dương tiểu thư, cô cũng không muốn chuyện bản thân mình ngoại tình bị Trương Tổng biết đúng không? Gửi cho ông chủ Dương Thành Quân. Ông cũng không muốn chuyện bản thân ở bên ngoài nuôi tình nhân. Có chuyện con gái ngoài giá thú bị vợ biết phải không? Gửi cho người tình cũ của Dương Ninh, Tổng Giám đốc Trương. Anh có biết bạn gái nhỏ của anh lấy tiền của anh đi bao nuôi tiểu trai trẻ không? Gửi vợ của Dương Thành Quân, bà Giang. Bà có biết chồng bà có con gái ngoài giá thú, vẫn sắp xếp vào công ty dưới mắt của bà rồi. Những người này bây giờ Hứa trong mắt đều là cừu béo. Từng người một muốn tìm họ để kiếm tiền. Người gọi lại nhanh nhất là Dương Ninh. Mày rốt cuộc muốn gì? Hứa Nặc đi thẳng vào vấn đề, theo như nghĩa đen. Nếu cô không muốn chuyện mình ngoại tình với Vương Kiến Lý, đến tay Trương Tổng bên đó, mang 50 vạn đến để đổi bằng chứng. Làm sao mà cô biết được? Tất cả bằng chứng tôi đã thiết lập xong rồi. Đến lúc đó sẽ gửi cho Tổng Giám đốc Trương xem kỹ một chút. Cô điên rồi, tôi đào đâu ra 50 vạn cho cô chứ? Trương không phải là người dễ nói chuyện sao? Nếu như này truyền ra ngoài lấy tiền nuôi tình nhân, kết cục của cô sẽ ra sao đây? Cô lấy tiền của anh ta đi nuôi tên trai bao Vương Kiến Lý đó, không trả tiền thì chờ nổi tiếng đi. Cô tự chọn đi. Chẳng lẽ cô vì Vương Kiến Lý? Tôi nghĩ chúng ta có hiểu lầm gì không? Không bằng tìm thời gian kéo Vương Kiến Lý cùng nhau nói chuyện. Cô nghĩ nhiều quá rồi. Ngày mai 12 giờ chưa gặp mặt, không có 50 vạn tôi sẽ cho Trương Tổng xem kịch hay. Tôi không có nhiều tiền như vậy. Túi da, đồ trang sức, cô mỗi ngày dùng đồ khác nhau, tùy ý mang đi bán cũng đủ rồi. Cô muốn hại trước tôi à? Tôi phải bán bao nhiêu để có đủ? Động tác lớn như vậy nếu bị người phát hiện, cô cũng không có được nhiều như vật đâu. Tôi chỉ có 5 vạn. Hay là Hứa Nặc lời nói nhảm với cô ta, trực tiếp cúp điện thoại. Hứa Nặc lại liên lạc với thám tử. Tôi yêu cầu bạn để lại một nửa bản sao lưu sau khi tìm được tóc. Phần còn lại tìm một cơ quan tư nhân để xét nghiệm quan hệ cha con. Phải nhanh lên. Đưa tôi bản sao lưu và tài liệu giám định. Ngày hôm sau Hứa sẽ đến vườn cây ăn của chủ vườn cây ăn của giới thiệu với Hứa Nặc. Chúng tôi có tổng cộng 1.300 mẫu vườn cây ăn của tổng hợp. Chủng loại đa dạng phong phú, chất lượng cao. Tất cả đều được cung cấp trực tiếp cho cửa hàng trái cây thương hiệu. Hứa Nặc hỏi giá táo. Táo 5 tệ một kg. Hứa Nặc ngạc nhiên nói, đúng vậy. Nếu bạn muốn nhiều, chúng tôi có thể ưu đãi lại. Giá này ưu đãi hơn nhiều so với thị trường. Hứa Nặc cũng không trì hoãn, đặt hàng ngay. Táo 5.000 cân. Lên 5.000 kg, cam mùa hè với 5.000 kg, cà chua bi 3.000 cân, nho 3.000 kg, củ kiwi và đào mật mỗi loại 2.000 kg, và dưa hấu có giá 20.000 cân. Quả nhiên ông chủ nghe thấy trợn mắt. Đây là một khách hàng lớn.
Nếu không có không gian, Hứa Nặc không hoành tráng như vậy, nhưng bây giờ không cần phải xem xét vấn đề lưu trữ. Hơn nữa, không gian cá nhân có thể giữ cho đồ vật Không ở sợ trạng hỏng. thái tự nhiên là càng nhiều càng tốt. Cho đến khi lấy 30 vạn tệ tiền trong thẻ ngân hàng, Toàn bộ đều tiêu hết sạch. Hứa Nặc biết cách ngày tận thế càng ngày càng tới gần, cần phải tích trữ đủ nguồn cung cấp trước đó. Ngày mai phải tiếp tục kiếm tiền, tôi phải chuẩn bị sẵn sàng. Bắt đầu từ đêm giao thừa năm 2024 không nghỉ lễ, thế giới này sẽ không còn yên bình nữa. Điều đầu tiên khi trùng sinh lại chính là kiếm tiền. Chả làm kiếp trước được. Con cái riêng của ông chủ bao Lần nuôi này phía dạy dỗ cho một trận. Hứa Nặc và Dương Ninh hẹn gặp nhau trong một bãi đậu xe yên tĩnh. Vừa gặp nhau, Hứa Nặc liền mở miệng và đi vào thẳng vấn đề. Đây là bằng chứng của cô và Vương Kiến Lý rời khỏi phòng. Dương Ninh hận đến nghiến răng, không ngờ lại hẹn hò với trai bao, vậy mà bị chụp một cách rõ ràng như vậy. Tiền tôi chuẩn bị sẵn rồi, nhưng làm sao cô có thể đảm bảo sẽ xóa sạch sẽ? Tôi và cô không thù không oán, chỉ vì tiền. Cô không cần phải suy nghĩ quá nhiều. Dương Ninh cũng không còn cách nào khác, lập tức chuyển cho Hứa Nặc 50 vạn. Giờ đến lượt cô rồi. Dương Ninh nhìn Hứa Nặc xóa chứng cứ, đột nhiên hét lên, bắt cậu ta lại cho tôi. Vốn dĩ bãi đỗ xe trống tải, đột nhiên xuất hiện một người đàn ông hung ác, tiến lại gần phía Hứa Nặc. Hứa Nặc đột nhiên nhanh tay, nắm lấy Dương Ninh và siết chặt. Cô nghĩ tại sao tôi lại muốn tới bãi đỗ xe? Sớm biết cô không có ý tốt. Hứa Nặc lấy ra một chai chất lỏng không xác định từ không gian, đổ vào mặt Dương Ninh. Dương Ninh lúc đó sợ tới nỗi toát mồ hôi, giọng nói run rẩy. Cô định làm gì vậy? Đưa người đàn ông này ra khỏi đây, nếu không cái chai này sẽ rơi vào mặt cô. Tổng giám đốc Trương còn muốn cô không? Cô bình tĩnh lại đi. Cô bảo anh ta lùi lại. Dương Ninh mặc dù không biết trong chai là cái gì, nhưng nghe lời Hứa Nặc nói vậy, không thể không nghi ngờ đó là axit sunfuric. Trong lúc nhất thời vẫn sợ chết khiếp. Cô ta điên rồi, cô ta thật sự điên rồi. Cô ta chỉ là một nhân viên nhỏ vừa tốt nghiệp đại học, sao cô ta có thể dám ra tay với mình chứ? Hứa Nặc, cô đừng làm loạn. Người mau tránh ra. Đúng rồi, báo cảnh sát. Người mau giúp ta gọi cảnh sát. Hứa Nặc sắp bị cô ta chọc cười rồi. Cô mang một tên côn đồ đến bao vây tôi. Cô thật sự muốn gọi cảnh sát sao? Hà tất làm vậy chứ Dương tiểu thư. Tôi chỉ vì tiền, cô cũng không thiếu. Điều này sẽ chôn vùi cùng tôi tới lúc chết. Tôi sắp khỏi rời thành phố này rồi. Tôi khuyên cô đừng làm những điều ngu ngốc. Hứa Nặc mở miệng, dừng một chút rồi lại nói, nếu không cô lại phải trêu chọc tôi nữa, vậy thì tôi sẽ không mềm lòng. Hứa Nặc nói xong, trực tiếp lên xe đã chuẩn bị từ lâu rồi và rời đi. Rời khỏi bãi đậu xe, Hứa Nặc cuối cùng cũng về đến nhà để thở phào nhẹ nhõm. Vừa rồi thật sự rất nguy hiểm, nhưng hắn cũng phát hiện một sự thật, thân thể hiện tại của mình thật sự quá yếu. Nếu là kẻ thù hung ác hơn, có lẽ sẽ khó đối mặt. Phải tự trang bị vũ khí. Hứa sẽ đến nhà kho. Trái cây cơ bản đều đến rồi, các hàng kệ cũng rất ngoạn mục. Ngũ cốc và dầu còn có thể để không sợ hỏng, nhưng trái cây không có chuỗi lạnh đặc biệt và phương tiện bảo quản đặc biệt. Hứa Nặc chỉ có thể ưu tiên cho chúng vào không gian. Hứa Nặc tập trung tinh thần, cho hoa quả và tất cả các kệ hàng cùng nhau đặt vào tất cả vào trong không gian. Vài tiếng nữa trôi qua, Hứa Nặc rất nhanh cũng bị hạ đường huyết, có vẻ như di chuyển các vật phẩm vào không gian cũng cần rất nhiều sức lực. Sau đó về nhà ngủ say. Ngày hôm sau bên trung gian gọi điện thoại, người mua đáp ứng yêu cầu đã tìm thấy. Giá thị trường 330 vạn, toàn bộ tiền sẽ đưa 260 vạn. Hứa Nặc không xem xét, trực tiếp đồng ý rồi. Cô ấy cần tiền, càng sớm càng tốt, không thể đợi thêm nữa. Cộng với 50 vàng kill Dương Ninh, bây giờ cô ấy có 310 vạn tệ. Tiền tạm thời có rồi, nhưng những vấn đề mới cũng đang ở trước mắt Hứa Nặc. Vị trí không gian quá nhỏ, trái cây gần như lấp đầy khoảng trống. Hứa Nặc phải lên kế hoạch để mở một mảnh trồng trong không gian mới là giải pháp lâu dài. Hiện tại cũng chỉ có thể tiếp tục tích trữ hàng. Tiếp theo là gia vị và những thứ tương tự. Hứa Nặc tới chợ nông dân. Tôi cần muối. Được rồi, bạn muốn bao nhiêu? 2.000 kg. Bao nhiêu? Bạn muốn chuẩn bị mở cửa hàng. Vấn đề là mở cửa hàng cũng không dùng được nhiều như vậy. Có nhiều hàng như vậy sao? Trong cửa hàng của tôi không có nhiều như vậy, nhưng tôi có thể giúp bạn chuyển hàng. Khi nào có thể đến? Trong ngày hôm nay chắc chắn không có vấn đề gì. Vậy thì tốt rồi, không cần phải chạy đến cửa hàng thứ hai nữa. Còn 2.000 cân đường trắng nữa. Bột ngọt bột gà 1 cân mỗi gói 1.000 túi. 2 lít nước tương ủ 1.000 chai. 2 lít giấm ủ 500 chai. 1 cân nước sốt đậu nành 1.000 chai. Nước sốt cay 2.000 chai. 1 cân nước sốt mì ngọt 200 chai. Ớt khô cay không cay mỗi loại đến 500 cân. Hạt tiêu tốt nhất 300 kg. Chai lớn hạt tiêu 200 chai. Bột ngũ hương khác. Bột cà ri 13 túi, hiệu ứng mỗi túi cần 200 túi. Bạn cũng có gừng à? Có ông chủ nhanh trả lời. Tỏi cũng có. Bạn muốn bao nhiêu? Đến 1.000 cân đi.
Gừng tỏi mặc dù không ăn hết, cũng có thể dùng để phản ứng. Đường đỏ đến 2.000 cân, đối với phụ nữ trong ngày tận thế. Một bát nước đường đỏ gừng nóng. Không chỉ có thể chống lạnh, đối với cảm lạnh nhẹ, thể nhược đều có tác dụng tốt. Và một bát nước đường cũng có thể nhanh chóng bổ sung sức mạnh thể chất. Tôi muốn thêm một ít hoa hồi, vỏ quế, thì là gừng cát, lá thơm, thảo quả, cỏ bạch chỉ, tam nại, hạt nhục đậu khấu, đinh lương, nhân. Bất cứ thứ gì bạn có ở đây, tất cả đều cho tôi một ít theo tỷ lệ làm món ướp. Không thành vấn đề, nước sốt tôi đi kèm đảm bảo sử dụng tốt. Ông chủ vui vẻ chấp nhận chuyển tiền. Sau đó vỗ ngực, bảo đảm tối nay coi như không ngủ. Tất cả hàng hóa cũng được đảm bảo gửi đến kho của bạn. Nghe giọng nói của ông chủ, có vẻ tối nay tôi phải tăng ca rồi. Vừa nghĩ phải chọn nhiều hàng hóa như vậy, Hứa Nặc chỉ là một trận ra đầu tê liệt. Hơn nữa bây giờ cô ấy cũng không có nhiều thời gian lãng phí vào những việc nhỏ như vậy. Sau khi cân nhắc cẩn thận, cô ấy quyết định vẫn là đi thuê một cái quản lý kho hàng. Chợ bán xỉ không xa đâu, có một thị trường nhân sự. Vừa đến cửa, Hứa Nặc đã nhìn thấy một cô bé ăn mặc giản dị, kéo một cái vali. Vừa nhìn liền biết là vừa đến thành phố tìm việc làm. Cô bé tên Lưu Mai này, năm nay mới tốt nghiệp trung học, công việc đầu tiên trong đời vẫn chưa có. Vừa nghe Hứa Nặc cần tuyển nhân viên kho hàng, hơn nữa còn không cần canh gác ở nhà kho bất cứ lúc nào, chỉ cần đi qua khi cần là được. Ông chủ còn phải thuê nhà, tiền lương còn có thể thanh toán hàng tuần. Lưu Mai lập tức đảm bảo mình có thể làm được. Vậy thì đi với tôi ngay bây giờ, chúng tôi vừa làm việc vừa giới thiệu chi tiết cho bạn. Tối nay có thể phải tăng ca. Vì vậy Hứa sẽ đưa Lưu Mai tiếp tục mua sắm.